YAK-130 là dòng máy bay huấn luyện chiến đấu hiện đại do Nga sản xuất, đang được Không quân Nhân dân Việt Nam sử dụng để đào tạo phi công thế hệ mới. Tại sao lại như vậy? Hãy like và subscribe cho kênh để xem hết video. Với thiết kế buồng lái đôi, hệ thống điều khiển tiên tiến và khả năng mô phỏng các tiêm kích thế hệ 4 và 4+, YAK-130 cho phép học viên làm quen với môi trường bay cường độ cao, sát với thực chiến. Không chỉ phục vụ huấn luyện, YAK-130 còn có khả năng mang theo vũ khí để thực hiện nhiệm vụ chiến đấu nhẹ như yểm trợ hỏa lực và trấn áp mục tiêu mặt đất. Việc đưa YAK-130 vào biên chế giúp Việt Nam nâng cao chất lượng đào tạo phi công, đồng thời tăng cường tiềm lực quốc phòng trong bối cảnh yêu cầu bảo vệ vùng trời ngày càng cao.